chặng đường tiếp theo đưa mình đi qua vùng đất của người Betsiole, là có thể nói là một người bộ lạc ở vùng miền trung của Madagascar. Thành phố gần đây nhất là thành phố Ambasawa. Nói chung là tên của Madagascar rất là dài và khó nhớ, và mình có thể đọc 10 lần không bao giờ nhớ nổi cái tên của những thành phố ở Madagascar. Và vùng đất này có những ngôi làng rất là thú vị, rất là tuyệt vời, độc đáo và đặc trưng cho người bộ lạc Betsiole. Và bây giờ chúng ta sẽ vào thăm một trong những ngôi làng như vậy. Được một ngôi làng này có một cây cầu, nhưng mà cầu đang xây dở, do vậy mà không ô tô nào có thể qua được, mà bắt buộc phải dừng ô tô ở đằng kia để đi bộ vào. Phong cảnh nông thôn đấy rất là hùng vĩ, có cả dãy núi đằng sau kia, và có một cái gì đó cũng gợi nhớ đến cảnh đồng quê Việt Nam. Những em bé rất còn nhỏ phải đi giúp bố mẹ làm công việc đồng áng, ví dụ như đi chăn bò. Hoặc là đi giúp mẹ nhặt lá khoai. Đây ví dụ cái chị này, chị đang đi nhặt lá khoai lang về để ăn. Như bạn thấy ở đây họ trồng rất nhiều khoai lang. Các bạn thấy thì người ở đây người ta rất là nghèo, người dân rất nghèo, nhưng mà đi đâu cũng được chào đón bằng nụ cười, họ rất là thân thiện. Và đặc biệt là họ rất thích được chụp ảnh, rồi vậy mà đây là một cái lợi thế rất là lớn ở đây, họ không ngại gì hết. Và rất nhiều người, đặc biệt là trẻ con, chưa bao giờ từng được nhìn thấy một cái máy trông buồn cười như này. Và có thể họ cũng chưa bao giờ nhìn thấy một người da mà không giống da họ, khác họ một chút. Salam. Salam. Các bạn thấy mọi người có thân thiện không? Cụ bà này có vẻ rất là già rồi, chắc phải 80-90 tuổi rồi. Và cụ bắt tay một cách rất là thân thiện, rất là nhiệt tình. Đây là cái cảnh sống của họ. Trồng sắn, bếp, có cả một cái radio nữa. Xung quanh là phong cảnh đồi núi, rất là trùng điệp, rất là hùng vĩ. Còn nhà thì rất là đơn sơ thôi, không có gì cả. Trên này họ vất vỏ của cái hạt gạo gọi là trấu, chắc là để chống mưa chăng. Và có mấy cái giỏ trồng hành. Nhà nào cũng rất là đơn giản. Điểm đặc biệt ở Châu Phi rất thích là những em bé rất là ngộ nghĩnh đáng yêu. Bởi vì chúng chưa bao giờ nhìn thấy những cái thiết bị trông rất là buồn cười như này. Thậm chí cả người lớn như vậy họ cũng vây quanh ở đây để theo dõi, để tìm tòi. Những dạng xương rồng cổ thụ chắc phải có từ lâu đời lắm rồi. Và đằng sau những cái dạng xương rồng này là cửa vào một số ngôi nhà. Thật tuyệt vời, các bạn thấy này. 4 xung quanh là toàn là xương rồng. Những dạng xương rồng cổ thụ. Và bên trong đó là một vài ngôi nhà của người dân.
Rất độc đáo, chưa bao giờ gặp ở đâu cảnh như này. Salam. Cuộc sống rất là đơn giản của người dân. Salam. Musa, salam. Bên này là một gian nhà nữa, có thể là của một gia đình khác. Đây phòng ngủ. Còn đằng sau này là nơi nuôi động vật, có thể là bò, lợn. Từ nhà này sang nhà nọ cũng được cách nhau bởi một hàng rào bằng xương rồng. Terluar. Então, me vai lá de rua. Então, terluar. Đây có vẻ như một dạng cổng làng hoặc cổng của gia đình này. Gia đình này có cái sân rất là rộng và cũng được bao bọc xung quanh bởi bốn bên là xương rồng. Salam. Chú này đang ngồi đan một cái dụng cụ nào đó. Có vẻ như dụng cụ để bắt cá. Nhà chú này trông thì có vẻ khang trang một chút thôi, nhưng mà thực ra thì cũng được làm bằng đất. Và cái vết đắp vẫn còn rất là không được thẳng lắm. Gia đình này có mấy thế hệ sống với nhau. Đây là cô gái, con của chú kia, và cô này đã có con nhỏ riêng rồi. Trong nhà của cô cũng sống cũng đơn giản lắm, không có gì nhiều. Cô ấy mời vào nhà. Cô rất nhiệt tình mời vào nhà để xem, khám phá. Đây là cửa vào. Cửa vào rất là nhỏ. Đi vào phải cúi xuống. Còn bên trong nhà cũng đơn giản. Bức tường của nhà cô này xây không được thẳng lắm, cong queo như này, có vẻ mang một cái vẻ không chắc chắn tí nào. Thì cũng chỉ có một phòng ngủ duy nhất thôi, và đây là cái giường của họ. Đây toàn bộ tư trang. Có cửa sổ. Trên này còn một gian nữa. Cô cũng nhiệt tình mời đến khám phá. Và đương nhiên là mình không thể bỏ qua cơ hội này. Trên này là người ta làm bếp. Gian bếp riêng ở bên trên. Nhưng mà mỗi lần nấu thức ăn thì chắc là có thể họ ăn luôn ở trên này, chứ không mang xuống dưới ăn. Và cái món họ đang vừa luộc xong là cái món sở trường của mình, khoai lang. Khoai lang. Merci. Có mời ăn rất nhiệt tình. Và trong này còn một gian nữa. Gian này rất là rộng rãi, thoải mái. Khả năng là đây là cho con cái ngủ. Gian này rất là rộng. Có thể kê mấy cái giường ở đây, nhưng mà ở đây chỉ có một cái gọi là tạm gọi là giường. Đấy cũng không thể gọi là cái đệm được.
là một cái bao, xong rồi người ta cho có vẻ như cho cỏ vào, nhưng mà là một ý tưởng rất là hay. À đúng rồi, rơm cho rơm vào, rất là nằm rất như đệm, rất là êm. Ở đây có rất nhiều cửa sổ ở đây bên ngoài, các bạn thấy là thiên nhiên và những rừng rậm, rừng rồng. Bên đây có một cửa sổ khác nữa, nhìn xuống khoảnh sân rất là rộng của nhà cô này. Đây có một cái món gì đó họ đang làm dở, có vẻ như một loại bánh. Salam. À, khoai lang tiếp, họ mời rất là nhiệt tình. Làng quê ở đây còn vẫn rất là nghèo, nhưng mà ở đâu cũng vậy, quê rất là thanh bình. Ở đây đất đai họ thì có thừa, rất là rộng rãi. Không biết đất đai ở đây có phải là do cha truyền con nối để lại không? Và gia đình nào cũng rất nhiều đất, rất rộng thanh thang, tha hồ canh tác trồng trọt. Nhà nào cũng có vườn rất là rộng đây. Hoa quả đây, cây đào. Bên cạnh một cái nhà, túp lều thì đúng hơn. Các bạn thấy quần áo của họ không được sạch sẽ lắm. Quần áo là một thứ họ rất là thiếu thốn ở đây. Ở những vùng như thế này thì điện là một cái gì đó rất là xa xỉ không có, nhưng mà những cái này thì bao giờ nhà nào cũng có. Tấm để hứng năng lượng mặt trời. Ở đây một cái radio nữa cũng chạy bằng năng lượng mặt trời, các bạn thấy đây. Chuồng nuôi gia súc. Trong kia là bếp, và bên cạnh đây là cái nhà của bếp đây. Các bạn thấy cái bếp này đã bị tung mất mái rồi, và đã bị lộ thiên. Đây là cái nơi người ta nấu nướng này. Khắp nơi đều có cái tấm để hứng năng lượng mặt trời. Đây là nhà ở, bên trong nhà ở của họ. Những em bé cũng đã phải theo bố mẹ đi làm đồng, không được học hành và không được có những điều kiện tốt những em bé các quốc gia khác. Nhà nào có một cửa sổ khá là cao, là rất đặc biệt. Đây là một bà mẹ và 4 đứa con. Đằng sau là khu vườn của họ. Vườn có khoai lang, chuối, sắn. Nói chung là rất là rộng, bạt ngàn. Ở đây các ngôi làng nằm cách nhau khá là xa. Ví dụ ở đây trong cái ngôi làng này chỉ có một vài hộ gia đình thôi. Xong đi khoảng tầm nửa cây số nữa thì có một ngôi làng nữa giống y xì như vậy.
Salam. Những cô gái chàng trai này phải ra sông lấy nước về để sinh hoạt. Nước không được trong lắm. Biết họ dùng để ăn uống hay là chỉ để tắm giặt không thôi. Bên sông này là những luống đỗ. Và dưới này là lúa. Họ trồng lúa ngay sát bên sông. Nhưng mà nếu mà nước sông mà lên cao chẳng hạn thì khả năng là sẽ ngập úng hết. Các bạn có thấy hai anh bạn trẻ này đang ngồi nướng một số con vật mà bắt được từ sông về. Lingunti gasi, amak sar. Tahu tu kat tiru orang. Đây toàn bộ số cá mà cậu thấy vừa bắt được, bao gồm cá giếc, cá rô phi. Ngôi nhà này đã bị bỏ hoang, bị tốc mái và bị xuống cấp nghiêm trọng, do vậy mà bỏ không ở nữa. Những em bé rất đáng yêu đang chơi một cái trò gì đó, trò lái xe. Lái xe, xe tự chế tạo. Nó có phần hơi áy náy một chút, tại vì khi vào đây thì những em nhỏ chạy tán loạn quá, sợ quá, tại vì nhìn thấy một người lạ. Có thể là chúng lần đầu tiên nhìn một người trông khác người như thế này. Có những em nhỏ thì sợ chạy, có những em nhỏ thì khóc và bám chặt lấy bố mẹ. Salam. Salam. Có một điều không thể chối cãi ở đây là người Madagascar cực kỳ thân thiện, các bạn ở đây không? Từ đàn ông, đàn bà, người già, người trẻ, tất cả đều chào đón bạn bằng một nụ cười và một cái sự thân thiện mà khi bạn tới đây. Ở đây là cảnh những đàn ông đang làm cây thuốc. Đây là cây thuốc lá. Họ đang chế tạo, cắt ra để sau đó phơi, sau đó làm thuốc lá. Và đi đâu mình cũng như là một hiện tượng của ngôi làng này. Tại vì đa số mọi người lần đầu tiên được nhìn thấy một người lạ. Anh bạn anh chỉ cho mình cái sự nặng nhọc của công việc mà anh ấy làm. Tuy nhiên người dân người ta thấy rất là khoái chí, có vẻ mỗi hành động, mỗi cử chỉ của người lạ ở đây họ đều thấy rất là buồn cười. Và cả ngôi làng này tụ tập ở đây để xem một người từ ngoài hành tinh khác tới. Từ đây chúng ta có thể phóng tầm mắt ra bên ngoài thiên nhiên một chút để thấy được rằng người dân ở đây sống trong một cái môi trường rất là hay, biệt lập.
Đằng sau kia là toàn thiên nhiên. Và giữa thiên nhiên hùng vĩ này là những ngôi làng mọc lên rất là lẻ tẻ. Ở đây chỉ có 5-7 hộ gia đình thôi. Khoảng cách vài trăm mét, khoảng vài cây số lại có một ngôi làng tương tự như vậy.